Ngọc Nhi xin chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay, ngày 26 tháng 5, sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trong lúc hai đại kình địch Mỹ, Trung ngày càng gia tăng đối đầu, các cuộc chạy đua quân sự của các cường quốc phải ngày càng được đầu tư. Không quân Mỹ tiết lộ đang cân nhắc lập phi đội đầu rắn sẵn sàng cho chiến tranh. Thế nhưng hàng loạt tàu chiến Mỹ lại vừa phát hiện lỗi khiến Hải quân Mỹ khó đối đầu với Trung Quốc. Bất chấp việc bị Trung Quốc cảnh cáo đừng đùa với lửa khi công khai nhắc về điểm nhạy cảm Đài Loan, Bộ Quốc phòng Mỹ kiên quyết tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Đài Loan. Trong lúc đó, phía Đài Loan liệu có thể ứng phó Trung Quốc sau khi giảm tối đa quy mô tập trận? Không chỉ hăm dọa Mỹ, Trung Quốc còn nỗ lực cảnh tỉnh Đài Loan bằng nhiều cách. Mới đây, Trung Quốc lại vừa lên tiếng cảnh báo Mỹ sẽ không hỗ trợ vaccine vì chỉ xem Đài Loan là con tốt thí. Liệu sự thật có phải như vậy? Lo người chi bằng lo mình. Hiện tại Trung Quốc vẫn chưa thể thoát khỏi cáo buộc làm rò rỉ virus SARS-CoV-2 khi lại có thêm những thông tin mới được tiết lộ. Những thông tin đáng chú ý khác. Theo một nhà báo Mỹ bị quân đội Myanmar bắt giữ, Texas cho phép sở hữu súng mà không cần giấy phép. Kỳ lạ chú tê giác một sừng chơi piano kỷ niệm sinh nhật 12 tuổi. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 26 tháng 5 phát trên kênh FBNC ngay sau đây. Bất cứ một đội quân hùng mạnh nào cũng cần phải có những người chỉ huy, dẫn đường, định hướng kế hoạch tác chiến. Đó cũng là lý do Mỹ đang chuẩn bị thành lập một cánh phi đội máy bay tác chiến, có khả năng trở thành chiếc đầu rắn, định hướng cho toàn bộ phi đội của không quân Mỹ một khi chiến tranh xảy ra. Theo trang tin quân sự Air Force Times, cánh dẫn đầu này sẽ triển khai với tư cách là tổ chức chính phụ trách một nhóm máy bay từ các căn cứ và các cánh khác nhau. Những cái tên tiềm năng được dự kiến chiêu mộ vào phi đội đầu rắn bao gồm các máy bay F-22 từ căn cứ Liên hợp Langley Estes, Virginia, máy bay F-16 từ căn cứ không quân Shaw và F-15E từ Seymour Johnson AFB, North Carolina. Cánh dẫn đầu này sẽ thực hiện giám sát việc thiết lập phi đội Mỹ ở những địa điểm khắc khổ, hẻo lánh, cách xa các cơ sở quan trọng trong khu vực căn cứ không quân Al-Udeid của Qatar hoặc Anderson AFB ở Guam. Theo mô tả từ đại diện không quân Mỹ, dự án phi đội đầu rắn cũng giống như các nhóm tấn công tàu sân bay của Hải quân, luân phiên triển khai theo một lịch trình chắc chắn hơn. Không quân hy vọng việc sử dụng cánh dẫn đầu sẽ giúp tăng cường khả năng sẵn sàng cho chiến tranh. Năm ngoái, lực lượng không quân Mỹ đã ban hành một chỉ thị để xem xét lại cách triển khai các phi đội hoạt động ở nước ngoài. Cụ thể là mong muốn các lực lượng đặc nhiệm viễn chinh đường không mới có thể trưởng thành, triển khai nhanh chóng khắp thế giới khi các mối đe dọa xuất hiện. Khái niệm cánh dẫn đầu là một phần của nỗ lực rộng lớn hơn đó. Hải quân Mỹ vốn là thế lực thống trị trên các đại dương. Tuy nhiên, chiến hạm của nước này đang mắc hàng loạt lỗi nghiêm trọng. Một số tàu tác chiến ven bờ tốc độ cao bị hỏng động cơ đẩy. Tàu khu trục tàng hình được trang bị các khẩu súng dùng loại đạn quá đắt tiền, tạo ra gánh nặng cho ngân sách. Tàu sân bay lớp mới nhất của Mỹ lại gặp vấn đề với hệ thống phóng tiêm kích. Đô đốc Mike Gilday, chỉ huy trưởng các hoạt động hải quân, khẳng định rằng Hải quân Mỹ vẫn đang có những bước tiến tích cực. Tuy nhiên, cần thuyết phục các nghị sĩ quốc hội chi ngân sách mạnh mẽ hơn, đặc biệt cho một chương trình đầu tư dài hạn là phát triển các phương tiện không người lái. Trong tuần này, chính quyền Tổng thống Biden đã chuẩn bị bản đề xuất ngân sách hải quân gửi cho các nhà lập pháp thông qua. Hiện tại, Hải quân Mỹ sở hữu chưa tới 300 tàu chiến, mặc dù mục tiêu đề ra là 335 tàu. Trong khi đó, Trung Quốc đã vượt Mỹ về số lượng chiến hạm. Người Trung Quốc đã tiến gần đến mục tiêu của chúng ta hơn là chính người Mỹ, trích lời Thượng nghị sĩ Cộng hòa Susan Collins thuộc Ủy ban phân bố ngân sách cho biết. Bà Collins cũng đề nghị tăng cường ngân sách cho Hải quân Mỹ. Trên thực tế, việc phân bổ ngân sách cho Hải quân gây tranh cãi mạnh mẽ ở Washington. Một trong các vấn đề gây đau đầu là tàu sân bay mới nhất thuộc lớp USS Gerald Ford. Tàu sân bay cực khủng này dự kiến tiêu tốn khoảng 10,5 tỷ đô la. Nhưng thực tế là chi phí của nó đã lên mức 13,3 tỷ đô la và chưa dừng lại. Bởi vì 4 hệ thống nâng vũ khí của tàu chưa hoàn thành, trong khi độ hiệu quả của hệ thống cốt lõi là rất thấp. Chiến hạm này thực sự gặp vấn đề nan giải đối với hệ thống phóng tiêm kích. Theo AP, các vấn đề mà Hải quân Mỹ gặp phải đã xuất hiện từ lâu nhưng chưa thể giải quyết, làm tiêu hao hàng tỷ đô la. Hơn nữa, chúng trở thành những rào cản lớn khiến Hoa Kỳ không thể ứng phó hiệu quả với sự bành trướng của Trung Quốc trên Biển Đông hay là sự trỗi dậy của Hải quân Nga và sự khiêu khích của các tàu tấn công Iran trên Vịnh Ba Tư. Ông Lawrence Thompson, chuyên gia phân tích quốc phòng tại Viện Nghiên cứu Lexington, bày tỏ,
Liệu Mỹ đã sẵn sàng chống lại mối đe dọa từ Trung Quốc hay không? Đáng tiếc, câu trả lời là không. Mặc dù lộ ra nhiều điểm yếu trong các khí tài quân sự mới, nhưng rõ ràng đó không phải là vấn đề có thể khiến Mỹ phải lùi lại một bước trước Trung Quốc. Thậm chí, bất chấp phía Trung Quốc đã ra lời cảnh cáo Mỹ đừng đùa với lửa khi lựa chọn chạm vào điểm nhạy cảm Đài Loan. Thế nhưng, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho biết hôm thứ Ba 25 tháng 5 rằng chính sách của Washington đối với Đài Loan vẫn sẽ không thay đổi. Trước đó, như thông tin nhiều ngày qua trên các phương tiện truyền thông, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh tại Nhà Trắng với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vào ngày 21 tháng 5. Sau đó họ nhất trí về tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình ở eo biển Đài Loan và đồng ý hợp tác chặt chẽ hơn về vấn đề này. Tuyên bố chung này của Mỹ và Hàn Quốc đã lập tức vấp phải sự chỉ trích quyết liệt của Trung Quốc. Tuy vậy, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby vẫn khẳng định rằng phía Washington không muốn thấy bất kỳ nước nào tạo ra một sự thay đổi đơn phương hiện trạng ở khu vực, đặc biệt là ở eo biển Đài Loan. Do vậy, Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ Đài Loan trong khả năng tự vệ theo đạo luật quan hệ Đài Loan, 6 đảm bảo với Đài Loan và 3 thông cáo chung với Trung Quốc. Ngoài ra, khi được hỏi liệu Hàn Quốc sẽ làm gì trong trường hợp xảy ra xung đột vũ trang ở eo biển Đài Loan, ông John Kirby cho rằng ông không thể bình luận về vấn đề này và tốt hơn là để chính phủ Hàn Quốc tự lên tiếng. Được biết, Trung Quốc đã gia tăng sức ép chính trị và quân sự đối với Đài Loan trong những năm gần đây, với các cuộc xâm nhập gần như hàng ngày vào vùng nhận dạng phòng không của nước này. Bên cạnh Trung Quốc, Covid-19 đang là mối đe dọa lớn nhất đối với tự do của Đài Loan. Mới đây, lực lượng vũ trang của hòn đảo thông báo cuộc tập trận bắn đạn thật Hán Quang dự kiến sẽ giảm quy mô binh sĩ tham gia xuống mức thấp nhất do dịch bệnh bùng phát mạnh với hàng trăm ca nhiễm mới mỗi ngày. Cuộc diễn tập Hán Quang vốn dĩ diễn ra thường niên, bao gồm nội dung mô phỏng trên máy tính và tập trận bắn đạn thật, được tổ chức để đánh giá năng lực ứng phó của Đài Loan trong trường hợp Trung Quốc phát động chiến tranh. Việc diễn tập trên máy tính sẽ diễn ra suôn sẻ vào cuối tháng 4. Còn lại, nội dung bắn đạn thật sẽ được tổ chức từ ngày 12 tháng 7 và kéo dài 5 ngày. Theo quân đội, cuộc tập trận này sẽ phải giảm quy mô đáng kể do hòn đảo đang thiết lập mức cảnh báo số 3 vì Covid-19. Nội dung tập trận bao gồm triển khai tiêm kích hạ cánh trên đường băng dự phòng ở căn cứ Bình Đông và chống quân địch đổ bộ ở các bờ biển thuộc khu vực này. Việc tập trận ở quy mô nhỏ có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự chuẩn bị của Đài Loan nhằm chống lại sức ép ngày càng gia tăng của Trung Quốc. Hòn đảo đứng trước bài toán khó khi vừa phải chiến đấu với dịch bệnh, vừa kiên quyết bảo vệ chủ quyền. Trong khi đó, ở bên kia eo biển, Trung Quốc ra sức tập trận quyết liệt, đồng thời điều chiến đấu cơ uy hiếp, thực hiện cùng lúc chiến tranh vùng xám, chiến tranh nhận thức đe dọa hơn 23 triệu người Đài Loan. Thưa quý vị, Đài Loan hiện có gần 5.000 người nhiễm Covid-19. Mỗi ngày trôi qua đều ghi nhận hàng trăm ca nhiễm mới. Trong khi đó, theo Reuters, Đài Loan chỉ mới tiêm phòng cho 1% dân số. Hòn đảo đến giờ chỉ nhận được khoảng 700.000 liều vaccine. Tất cả đều là của AstraZeneca và chúng đang cạn kiệt nhanh chóng. Được biết, Đài Loan đặt hàng 1 triệu liều vaccine từ nhiều hãng khác nhau, bao gồm Moderna, nhưng chưa được bàn giao. Áp lực triển khai tiêm phòng đang đè nặng lên chính quyền của bà Thái Anh Văn. Đài Loan đang xuất hiện nhiều luồng ý kiến tương phản gay gắt. Liệu hòn đảo nên nhờ cậy hỗ trợ vaccine của Trung Quốc hay Mỹ? Giữa bối cảnh đó, thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm với giọng điệu gay gắt của chính phủ Trung Quốc lập tức tung ra bài bình luận với tựa đề "Ngoại giao vaccine cho thấy tình bạn giả tạo giữa Washington với Đài Loan". Hoàn Cầu cho biết Đài Loan giờ đây nuôi hy vọng vào vaccine của Mỹ, tuy nhiên chưa có một liều nào được bàn giao từ Washington. Tổng thống Joe Biden hồi tuần trước cho biết Mỹ sẽ hỗ trợ 80 triệu liều vaccine cho các nước vào cuối tháng 6. Hoàn Cầu bình luận rằng, dĩ nhiên Đài Loan rất muốn được chia một phần lớn trong 80 triệu liều vaccine đó. Tuy nhiên, hòn đảo rất khó nằm trong danh sách ưu tiên của Washington, bởi vì bản chất mối quan hệ giữa hai bên chính là Mỹ xem Đài Loan như một quân bài, một con tốt thí, chứ hoàn toàn không quan tâm đến lợi ích của hòn đảo. Hoàn Cầu chốt lại một câu khẳng định rằng Mỹ và Đài Loan là mối quan hệ hữu nghị giả tạo. Hơn nữa, tờ báo của chính phủ Trung Quốc còn lập luận Đài Loan rõ ràng biết Mỹ không thực sự muốn giúp đỡ nhưng vẫn tự đánh lừa chính mình, tin vào sự hảo tâm của Mỹ giữa lúc tuyệt vọng nhất. Đây là tình trạng khó xử, tiến thoái lưỡng nan mà hòn đảo đang phải đối mặt. Trên đây là những quan điểm của Hoàn Cầu thời báo. Còn giới lãnh đạo và các quan chức y tế Đài Loan lại cho rằng họ không nhập khẩu vaccine từ Trung Quốc vì kém hiệu quả, độ an toàn chưa được chứng minh rõ ràng. Đài Loan tiếp tục đàm phán với Mỹ để đảm bảo nguồn cung vaccine. Ông Chiu Chu-chen, quan chức cấp cao thứ hai thuộc Ủy ban các vấn đề đại lục MAC của Đài Loan, đã lên tiếng kêu gọi Bắc Kinh đừng giả vờ quan tâm hay thể hiện sự thông cảm giả tạo. Ông Chiu nói, nếu Trung Quốc không cản trở thì Đài Loan sẽ có thể tiếp nhận vaccine nhanh chóng hơn.
Quan chức MAC còn nói, người dân sẽ lắng nghe lời khuyên mang tính chuyên môn từ Trung tâm Chỉ đạo ứng phó dịch bệnh của Đài Loan, thay vì bị lung lay bởi các chiến dịch tuyên truyền gây lung lạc của Trung Quốc. Dù đưa ra những lập luận nghe có vẻ thuyết phục nhằm chia rẽ quan hệ Mỹ-Đài trong vấn đề vaccine, nhưng truyền thông Trung Quốc cũng không thể khua môi múa mép được lâu. Mới đây, theo tờ Taiwan News đưa tin, thì chính phủ Mỹ đã yêu cầu các nhà sản xuất vaccine ưu tiên giúp đỡ Đài Loan triển khai tiêm chủng, hướng tới đẩy lùi làn sóng bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng nhất của hòn đảo. Cụ thể hơn, Washington cho biết hoàn toàn tin tưởng vào khả năng khống chế dịch bệnh của Đài Loan và đã thúc đẩy các hãng dược phẩm Mỹ đưa Đài Loan vào danh sách ưu tiên hàng đầu. Đó là tuyên bố hôm 24 tháng 5 của ông Raymond Rind, Phó Giám đốc Viện Mỹ tại Đài Loan, cơ quan mà trên thực tế có chức năng như đại sứ quán của Hoa Kỳ tại hòn đảo. Ông Green nhấn mạnh, Mỹ và Đài Loan đã duy trì kênh truyền thông cởi mở về nhiều vấn đề, bao gồm ứng phó dịch Covid-19. Ví dụ như đôi bên vừa có cuộc đối thoại trực tuyến giữa người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan, Trần Thời Trung, với đồng nghiệp Mỹ Xavier Becerra. Quan chức Mỹ cho biết thêm, việc cung cấp vaccine Covid-19 phụ thuộc nhiều yếu tố, bao gồm số ca nhiễm và năng lực chống dịch của các nước. Hoa Kỳ cân nhắc các yếu tố này cẩn thận trước khi phân phối vaccine cho đồng minh. Mặt khác, lãnh đạo y tế Trần Thời Trung cho biết Đài Loan sẽ nhận được 2 triệu liều vaccine vào tháng 6. Theo đó, hòn đảo sẽ có tổng cộng khoảng 10 triệu liều vào cuối tháng 8, bao gồm các lô hàng sản xuất nội địa. Tuy nhiên, ông Trần cũng không nêu chi tiết về nguồn cung những liều vaccine này. Bên cạnh những ồn ào về vaccine làm méo mó mối quan hệ của các nước, thì nguồn gốc của virus SARS-CoV-2 cũng đã và đang là chủ đề khiến các nước đổ lỗi qua lại, trong đó đặc biệt phải kể đến Trung Quốc, quốc gia liên tục bị Mỹ và các đồng minh cho là nơi khởi phát dịch bệnh. Vào hôm 25 tháng 5, Trung Quốc đã vừa phải tiếp tục lên tiếng trần tình về một báo cáo của Wall Street Journal đăng tải hôm 23 tháng 5, trích dẫn các tài liệu tình báo của Mỹ, cho rằng một số nhân viên tại một phòng thí nghiệm virus ở Vũ Hán đã đổ bệnh ngay trước khi bệnh nhân đầu tiên có các triệu chứng giống như Covid-19 được ghi nhận tại thành phố vào ngày 8 tháng 12 năm 2019. Cụ thể, theo Guardian, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết cáo buộc 3 nhà nghiên cứu Viện Virus Vũ Hán WIV có triệu chứng bệnh vào mùa thu năm 2019 là hoàn toàn không đúng sự thật. Không thể kết luận đó là những bệnh nhân Covid-19 đầu tiên, bởi lẽ các triệu chứng phù hợp với cả Covid-19 và bệnh cảm theo mùa. Ông Triệu cho rằng Hoa Kỳ đang tiếp tục thổi phồng lý thuyết virus SARS-CoV-2 rò rỉ từ phòng thí nghiệm Trung Quốc. Liệu họ quan tâm đến việc truy xuất nguồn gốc hay chỉ đang cố gắng đánh lạc hướng sự chú ý? Đại diện Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh. Sau đó, ông Triệu trích dẫn một tuyên bố hồi tháng 3 từ WIV cho biết họ chưa bao giờ xử lý ca bệnh nhiễm virus SARS-CoV-2 nào trước ngày 30 tháng 12 năm 2019. Đầu tuần này, CNN cũng đã đưa tin báo cáo rằng cộng đồng tình báo Mỹ vẫn chưa biết các nhà nghiên cứu Trung Quốc thực sự bị bệnh gì. Giả thuyết virus SARS-CoV-2 bị rò rỉ từ phòng thí nghiệm Trung Quốc đã xuất hiện từ năm ngoái. Vào tháng 1 năm 2020, khi Trung Quốc cố gắng ngăn chặn sự lây lan của virus, các tin đồn virus bắt nguồn từ một phòng thí nghiệm liên quan đến chương trình tác chiến sinh học của Trung Quốc đã bắt đầu lan truyền. Nhưng điều đáng nói là thay vì tìm hiểu nguồn gốc virus như một vấn đề khoa học thuần túy, thì nó đã nhanh chóng trở thành một cuộc tranh cãi ngoại giao trong bối cảnh căng thẳng giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ ngày càng gia tăng. Vào tháng 2 năm nay, các chuyên gia từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã có chuyến đi điều tra nguồn gốc của dịch bệnh Covid-19 ở Trung Quốc. Tuy nhiên, kết quả được công bố cho đến nay vẫn không làm hài lòng các chuyên gia y tế thế giới. Vào đầu tháng 4 năm 2021, một nhóm các nhà khoa học và nhà nghiên cứu quốc tế từ châu Âu, Mỹ, Úc và Nhật Bản cho biết cần phải có các cuộc điều tra về nguồn gốc Covid-19 nghiêm ngặt hơn, dù có hoặc không có sự tham gia của Trung Quốc. Liên quan đến câu chuyện hạt nhân ở Iran, đầu tuần qua, nước này và cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc đã đồng ý gia hạn thêm 1 tháng đối với thỏa thuận về việc lắp đặt camera giám sát tại các cơ sở hạt nhân của Tehran. Động thái gia hạn này cũng nhằm kéo dài thời gian cứu vãn thỏa thuận hạt nhân Iran với các cường quốc trên thế giới mà gần như đã bên bờ đổ vỡ. Mặc dù được gia hạn, nhưng theo tuyên bố của đại sứ Iran tại cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc, IAEA, Kazem Garibabadi đăng trên Twitter, Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran sẽ là nơi lưu giữ tài liệu đã được camera của IAEA ghi lại. Fox News cho biết các cuộc thảo luận vào phút chót cho thấy cánh cửa hẹp để Mỹ và các cường quốc khác đạt được các điều kiện với Tehran. Bởi lẽ, quan điểm của Iran vẫn thể hiện một lập trường cứng rắn với cộng đồng quốc tế liên quan đến chương trình hạt nhân của nước này. Iran sẵn sàng làm giàu và tăng quy mô kho nhiên liệu urani ở mức cao hơn nhiều ngưỡng cho phép trong thỏa thuận hạt nhân năm 2015, còn gọi là Kế hoạch hành động chung toàn diện, JCPOA.
Theo thỏa thuận được gọi là nghị định thư bổ sung với Iran, IAEA thu nhập và phân tích hình ảnh từ hàng loạt máy camera giám sát lắp đặt tại các cơ sở hạt nhân của nước Cộng hòa Hồi giáo. Số camera này giúp IAEA giám sát xem liệu chương trình hạt nhân của Iran có tuân thủ thỏa thuận JCPOA hay không. Tuy nhiên, Quốc hội Iran hồi tháng 12 năm 2020 đã thông qua một dự luật đình chỉ hoạt động giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc tại nước này. Nếu các nước châu Âu trong JCPOA không nới lỏng các lệnh trừng phạt ngành ngân hàng và dầu mỏ của Iran trước tháng 2 năm 2021, Iran dọa sẽ xóa những dữ liệu này nếu các bên không có được một thỏa thuận bổ sung. Một thông tin có thể gây gia tăng căng thẳng giữa Mỹ và chính quyền quân đội Myanmar khi mới đây một nhà báo Mỹ đã bị bắt giữ tại Myanmar khi anh ta đang bắt chuyến bay đi Kuala Lumpur từ sân bay quốc tế Yangon. Đây là vụ việc mới nhất trong số hàng chục trường hợp phóng viên và biên tập viên bị chính quyền quân đội Myanmar bắt giữ kể từ sau cuộc đảo chính. Theo nguồn tin từ tờ Guardian, người bị bắt giữ là anh Danny Fenster, biên tập viên điều hành của tờ báo độc lập Frontier Myanmar, đang chuẩn bị đáp chuyến bay đến Kuala Lumpur, Malaysia vào sáng ngày 24 tháng 5 theo giờ địa phương, thì bị chính quyền quân đội bắt giữ và đưa đến nhà tù Insen ở Yangon. Trong một tuyên bố, đại diện hãng tin Frontier Myanmar cho biết, chúng tôi không biết tại sao Danny bị giam giữ và không thể liên lạc được với anh ấy kể từ sáng nay. Chúng tôi lo lắng cho sức khỏe của anh ấy và kêu gọi trả tự do ngay lập tức cho anh ấy. Các ưu tiên của chúng tôi lúc này là đảm bảo cho anh ấy an toàn và cung cấp cho anh ấy bất kỳ sự trợ giúp nào mà anh ấy cần. Hơn 70 nhà báo đã bị quân đội bắt giữ trong những tháng gần đây vì lực lượng này cố tình dập tắt thông tin bên lề về các cuộc biểu tình chống đảo chính và về sự thống trị khủng bố mà lực lượng an ninh đã gây ra cho cộng đồng cư dân Myanmar. Theo AP, anh Nathan Maung, tổng biên tập của Kamayut Media và là một công dân Hoa Kỳ, cũng đang bị giam giữ tại nhà tù Insen. Các nhà báo tự do Robert Bogia của Ba Lan và Yuki Kitajumi của Nhật Bản gần đây đã bị giam giữ và trục xuất. Quân đội đã thu hồi giấy phép của một số nhà xuất bản, đột kích các văn phòng báo chí và công bố lệnh bắt giữ các phóng viên. Tuy vậy, nhiều tờ báo đã tiếp tục đưa tin của họ bất chấp với các nhà báo hoạt động ẩn danh. Trong lúc đó, ở bang Texas của Mỹ vừa chứng kiến một lệnh gây tranh cãi được ban hành. Theo trang tin Axios của Mỹ, các nhà lập pháp Texas đã thông qua dự luật vào đầu tuần này cho phép những người từ 21 tuổi trở lên mang theo súng ngắn mà không cần giấy phép hoặc kiểm tra lý lịch và thậm chí là không cần được đào tạo. Thực hư ra sao? Mời quý vị cùng Ngọc Nhi theo dõi. Sau khi lệnh được ký kết, Texas sẽ là tiểu bang thứ 19 cho phép mang súng mà không cần giấy phép. Lệnh này được áp dụng cho các chủ sở hữu súng, miễn là họ không có tiền án tội phạm bạo lực hoặc một số tiền án khác trong lý lịch. Tuy vậy, điều kiện duy nhất này cũng khó bề mà kiểm soát, khi rõ ràng luật sở hữu súng mới không yêu cầu kiểm tra lý lịch. Dự luật hiện đang chờ bước ký xác nhận cuối cùng của thống đốc bang Texas, Greg Abbott. Nhiều dấu hiệu tiết lộ cho thấy ông chắc chắn sẽ ký. Trước đó, Texas đã được biết đến là một bang có luật hạn chế súng lỏng lẻo nhất trong cả nước. Theo AP, các quan chức phụ trách kiểm soát súng đạn ở Mỹ đã ngay lập tức phản đối biện pháp này. Họ viện dẫn các vụ xả súng hàng loạt ở Texas đã xảy ra trước đó. Trở lại với vị tân tổng thống Joe Biden của nước Mỹ đang phải trải qua năm đầu tiên của nhiệm kỳ. Ông Biden luôn bị soi mói về việc ông không đủ sức khỏe và minh mẫn để tiếp tục công việc điều hành đất nước. Thậm chí ông Biden đã luôn hứng chịu một cơn lốc chỉ trích và nghi ngại sau khi ông vấp ngã lúc leo lên các bậc thang của chiếc chuyên cơ không lực 1 hồi tháng 3. Tuy vậy, đập tan những nghi ngại đó, mới đây bà Jen Psaki, thư ký báo chí của Nhà Trắng, lại vừa nói với các phóng viên rằng ông Biden di chuyển nhanh nhẹn đến nỗi bà khó mà theo kịp. Trong một cuộc họp báo thường kỳ của Nhà Trắng, khi bà Psaki được hỏi về chế độ tập thể dục của Tổng thống Biden đang ra sao, bà trả lời không biết rõ, nhưng bà chắc chắn một điều là ông Biden có phong cách di chuyển rất nhanh. Thậm chí bà phải thừa nhận rằng, thỉnh thoảng mình phải vật lộn để bắt kịp vị Tổng thống 78 tuổi này khi họ đi ra ngoài. Sau cú vấp cầu thang máy bay nổi tiếng của Tổng thống, Giám đốc truyền thông Nhà Trắng Kate Bedingfield đã trấn an dư luận vào thời điểm đó rằng ông Biden ổn và thậm chí không cần bất kỳ sự chữa trị nào từ đội ngũ y tế đi cùng ông, bởi nó chỉ đơn giản là một pha hụt chân nhầm khi đi cầu thang. Trở lại với câu trả lời mới nhất của bà Psaki, nhiều người dùng mạng xã hội đã không ngừng đùa cợt vì nhận xét này, khi cho rằng nó là một câu trả lời bông đùa giữa các câu hỏi rất nghiêm túc quan tâm đến tình hình sức khỏe của vị đương kim tổng thống. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Katsunobu Kato hôm 25 tháng 5 cho biết Nhật Bản tin tưởng Mỹ sẽ không thay đổi lập trường ủng hộ Olympic Tokyo 2020, bất chấp Washington vừa đưa ra khuyến nghị công dân không đến Nhật do lo ngại tình hình Covid-19 ở quốc gia Đông Á. Ông Kato cho biết thêm, Tokyo đã nhận được lời giải thích từ Washington rằng quyết định nâng mức cảnh báo đi lại với Nhật Bản lên cấp 4 sẽ không ảnh hưởng đến chuyện gửi vận động viên Mỹ tham dự Olympic.
Trước đó, CDC Mỹ ban hành hướng dẫn mới khuyến nghị công dân nên tránh đến Nhật Bản ngay cả khi đã tiêm phòng đầy đủ vì vẫn có thể đối mặt với nguy cơ mắc phải và làm lây nhiễm biến thể virus đang lưu hành ở Nhật. Mặt khác, một quan chức hàng đầu trong Ủy ban Olympic khẳng định Thế vận hội mùa hè vẫn sẽ diễn ra từ ngày 23 tháng 7 theo kế hoạch, bất chấp nhiều tỉnh thành ở Nhật đang đặt dưới tình trạng khẩn cấp vì Covid-19. Khép lại bản tin hôm nay, xin mời quý vị cùng lắng nghe những giai điệu piano thú vị được một nghệ sĩ rất đặc biệt trình diễn. Đó là một chú tê giác một sừng ở vườn thú Denver, Mỹ. Bản nhạc được tấu lên nhân kỷ niệm sinh nhật lần thứ 12 của chú tê giác có tên Banhu và trong tiếng Phạn có nghĩa là người bạn. Chú tê giác này ở vườn thú San Diego chuyển đến Denver vào năm 2015. Banhu đã được huấn luyện dùng môi trên của mình để gõ phím piano, một hoạt động mà các nhân viên vườn thú đã thiết kế riêng để giúp chú tê giác tăng cường sức khỏe, thể chất và tinh thần. Được biết, loài tê giác một sừng từng sinh sống, từng có mặt khắp Đông Nam Á. Tuy nhiên, nạn săn trộm và các hoạt động mở rộng sinh hoạt của con người đã dẫn tới giảm số lượng loài này. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 26 tháng 5 trên kênh FVNC. Kính chúc quý vị sẽ có một ngày làm việc thật hiệu quả. Và những thông tin mới nhất, nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FVNC. Ngọc Nhi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.